Chào mừng quý vị đang đến với bản tin thời sự quốc tế trên kênh FBNC với những tin tức nổi bật sau đây. Liên quan đến căng thẳng ở eo biển Đài Loan, tàu tấn công đổ bộ mới của Trung Quốc gây đe dọa Đài Loan thế nào? Bị cảnh báo hậu quả khủng khiếp nếu Trung Quốc tấn công Đài Loan. Đáng chú ý, Trung Quốc Việt Nam lần đầu tiên diễn tập y tế chung khi dịch bệnh diễn biến khó lường. Chuyên gia cảnh báo siêu biến thể Omicron đang lan rộng như cháy rừng. Một số tin tức đáng chú ý khác. Vấn đề gai góc nào sẽ được mổ xẻ tại hội nghị thượng đỉnh Mỹ-Nga? Kiev cảnh báo Nga có thể tổng tấn công Ukraine vào đầu năm 2022. Các tay súng IS tiếp tục gieo rắc tang thương đến dân làng người Kurd ở Iraq. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Mở đầu bản tin hôm nay sẽ là thông tin liên quan đến xung đột ở eo biển Đài Loan. Theo truyền thông Hồng Kông, tàu đổ bộ tấn công tuyếp 075 thứ hai của Trung Quốc sẽ sớm được biên chế cho chiến khu Đông Bộ, cơ quan phụ trách giám sát eo biển Đài Loan. Theo chuyên gia quân sự, tàu chiến sẽ mang lại cho Trung Quốc thêm nhiều năng lực đổ bộ tấn công, đặc biệt nhắm vào Đài Loan. South China Morning Post ngày 3 tháng 12 đưa tin, tàu được phát hiện đang đóng tại căn cứ hải quân của chiến khu Đông Bộ ở thành phố Chu San, tỉnh Chiết Giang. Tàu có độ choán nước là 40.000 tấn, dài khoảng 250 mét và có thể chở tới 30 trực thăng các loại. Trước đó, hồi tháng 4, người tiền nhiệm tàu trực thăng đổ bộ Hải Nam cũng đã được biên chế cho tàu chiến khu Nam Bộ với số hiệu 31. Các chuyên gia quốc phòng Trung Quốc nói, việc mang số hiệu 2 chữ số đã đặt tàu Hải Nam ngang hàng với hàng không mẫu hạm của nước này, báo hiệu vai trò then chốt của các tàu này trong tham vọng hải quân nước xanh của Trung Quốc. Theo một nguồn tin thân cận với quân đội Trung Quốc, chiếc tuyếp 075 thứ hai dự kiến sẽ mang số hiệu là 32 và sẽ được đặt tên sau khi nó bắt đầu hoạt động. Chuyên gia Lưu Ly Xin, cựu giảng viên tại Học viện Hải quân Đài Loan nói rằng, chiếc tuyếp 075 thứ hai sẽ là mối đe dọa lớn với khả năng phòng thủ của hòn đảo tự trị, có thể hơn cả hàng không mẫu hạm. Nếu chiến sự có nổ ra ở eo biển, con tàu này sẽ biến thành căn cứ hỗ trợ và hậu cần di động cho các máy bay trực thăng tấn công. Các nhóm tấn công tàu sân bay của đại lục không chỉ nhắm mục tiêu phòng thủ của Đài Loan, mà còn ngăn chặn các hành động can thiệp quân sự bên ngoài từ Biển Đông và Tây Thái Bình Dương. Chuyên gia nói thêm, tàu có thể chở tới 1.000 lính thủy đánh bộ, nhiều thủy phi cơ đổ bộ, xe tăng chiến đấu và xe bọc thép. Nó sẽ tăng cường khả năng chiến đấu của chiến khu Đông Bộ, nơi vận hành 3 tàu đổ bộ tuyếp 071 và các tàu đổ bộ nhỏ hơn khác. Chỉ dừng lại ở đó thì tàu tấn công đổ bộ tuyếp 075 thứ 3 của Trung Quốc đã bắt đầu thử nghiệm trên biển. Mặc dù nước này vẫn chưa phát triển mẫu trực thăng vũ trang hạng nặng tương thích với tàu chiến mới, giới phân tích cho rằng con tàu sẽ được biên chế cho chiến khu Nam Bộ và bộ 3 tàu tấn công đổ bộ sẽ là những quân bài chủ lực trong bất kỳ cuộc xung đột nào trên eo biển Đài Loan. Cũng liên quan đến xung đột gay gắt ở eo biển, Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken hôm 3 tháng 12 phát biểu rằng giới chức Trung Quốc nên cân nhắc kỹ các hành động của nước này với Đài Loan, đồng thời cảnh báo về hậu quả khủng khiếp nếu Bắc Kinh gây ra khủng hoảng ở dọc eo biển, theo hãng tin Reuters cho hay. Trong một cuộc phỏng vấn hôm thứ Sáu, Ngoại trưởng Blinken đã đề cập đến nhiều thách thức về chính sách đối ngoại mà chính quyền Tổng thống Joe Biden phải đối mặt, bao gồm thỏa thuận hạt nhân với Iran, vấn đề Nga-Ukraine và vòng xoáy xung đột ở Ethiopia. Theo ông Blinken, vấn đề nhức nhối nhất là Trung Quốc ngày càng gây hấn với Đài Loan. Quan chức hòn đảo vừa qua cảnh báo căng thẳng với Trung Quốc đang ở mức tồi tệ nhất trong hơn 40 năm. Đồng thời nói thêm, Bắc Kinh có thể tiến hành tấn công toàn diện vào Đài Loan trong 4 năm nữa. Khi được hỏi liệu Trung Quốc có ý định xâm lược Đài Loan hay không, ông Blinken nói rằng đó sẽ là một quyết định có thể gây ra hậu quả khủng khiếp. Đồng thời nhắc lại quan điểm của Washington rằng họ kiên quyết cam kết đảm bảo Đài Loan có đủ các công cụ để tự vệ. Ông Blinken nói, Trung Quốc đã cố gắng thay đổi hiện trạng trên eo biển Đài Loan trong những năm gần đây bằng cách tham gia vào các cuộc diễn tập quân sự khiêu khích và cố gắng cô lập Đài Loan với phần còn lại của thế giới. Tôi hy vọng rằng các nhà lãnh đạo của Trung Quốc sẽ suy nghĩ thật kỹ về điều này và sẽ không để xảy ra một cuộc khủng hoảng mà tôi nghĩ sẽ có hậu quả khủng khiếp đối với mọi người và không ai mong muốn, kể cả Trung Quốc. Trung Quốc luôn coi Đài Loan là một tỉnh ly khai chờ thống nhất, Bắc Kinh thề sẽ sáp nhập bằng mọi cách kể cả vũ lực. Trong khi đó, Mỹ không thiết lập quan hệ ngoại giao chính thức với Đài Loan, nhưng là nước ủng hộ hòn đảo mạnh mẽ nhất. Hồi cuối tháng 10 vừa qua, Tổng thống Mỹ Joe Biden hứa sẽ hỗ trợ phòng thủ Đài Loan nếu quân đội Trung Quốc tấn công nhắm vào hòn đảo. Giữa lúc Trung Quốc nỗ lực tranh giành ảnh hưởng ở khu vực Đông Nam Á với Mỹ, Bắc Kinh tiếp tục siết chặt quan hệ với các nước láng giềng. Quân đội Trung Quốc và Việt Nam sẽ tổ chức các cuộc diễn tập y tế chung đầu tiên vào tuần tới, theo South China Morning Post đưa tin vào hôm 3 tháng 12.
Cụ thể, vào thứ Hai ngày 6 tháng 12, 84 chiến sĩ quân y Trung Quốc sẽ hợp tác chiến với lực lượng Việt Nam tham gia cuộc diễn tập dài 7 ngày mang tên là Giải cứu Hòa bình 2021 tại thành phố Móng Cái theo hãng tin Tân Hoa Xã. Đây sẽ là cuộc diễn tập ở nước ngoài đầu tiên mà quân đoàn quân y Trung Quốc tham gia kể từ khi đại dịch bùng phát. Sự kiện diễn ra khi Bắc Kinh đang tăng cường sức ảnh hưởng ở khu vực Đông Nam Á. Chủ tịch Tập Cận Bình đã tổ chức hội nghị thượng đỉnh trực tuyến với khối cách đây 2 tuần và tuyến đường sắt Trung Lào vừa đưa vào hoạt động vào ngày 3 tháng 12. Theo South China Morning Post, ngoài lực lượng quân y, Trung Quốc còn gửi một số thiết bị hiện trường tiên tiến nhất đến cuộc diễn tập. Dịch bệnh hiện nay có nhiều diễn biến khó lường với sự xuất hiện của siêu biến thể Omicron. Đến sáng ngày 4 tháng 12, có 2 quốc gia Đông Nam Á ghi nhận biến chủng mới là Singapore và Malaysia. Hiện vẫn còn nhiều câu hỏi gây đau đầu giới khoa học trên thế giới là liệu rằng Omicron có nguy hiểm hơn biến thể Delta, có trở thành biến thể thống trị và có tránh vaccine hay không. Biến thể mới Omicron vốn gây lo ngại trên toàn thế giới với số lượng đột biến cao, có thể giúp nó lây lan nhanh hơn hoặc thậm chí là trốn tránh các hệ miễn dịch do vaccine tạo ra. Reuters dẫn lời tiến sĩ Jeremy Camillo, một nhà virus học tại Trung tâm Khoa học Y tế Đại học bang Louisiana, Mỹ hôm 3 tháng 12 cho biết, Omicron đang lan rộng như cháy rừng, nhưng không có lý do gì để hoảng sợ. Tin tức về biến thể này đã khiến các quốc gia siết chặt hạn chế đi lại và các hãng sản xuất vaccine chạy đua tìm kiếm câu trả lời là liệu vaccine của họ có còn hiệu quả với biến thể mới hay không. Theo tiến sĩ Camillo, các hạn chế đi lại cản trở các quốc gia chia sẻ dữ liệu cho nhau. Mối đe dọa bị cấm đi lại khiến nhiều nước ngần ngại công bố dữ liệu về virus. Họ lo sợ tác động của các hạn chế biên giới đến nền kinh tế của họ. Biến thể B11529 hay Omicron là một biến thể đáng lo ngại của virus SARS-CoV-2. Hôm 3 tháng 12, Tổ chức Y tế Thế giới cảnh báo nó có thể lây lan nhanh hơn các biến chủng khác và hiện đã có mặt ở 38 quốc gia trên thế giới. Theo tiến sĩ Camillo, biến thể Delta vẫn thống trị các ca mắc COVID-19 trên thế giới và vẫn chưa rõ liệu Omicron có đủ sức mạnh để giành ngôi vị hay không. Xin được chuyển sang một số thông tin đáng chú ý khác. Điện Kremlin hôm thứ Sáu ngày 3 tháng 12 cho biết rằng Tổng thống Nga Vladimir Putin và người đồng cấp Mỹ sẽ đối thoại trực tuyến vào tuần tới, trong bối cảnh căng thẳng về xung đột Ukraine chưa có dấu hiệu hạ nhiệt. Cố vấn chính sách đối ngoại của Điện Kremlin, ông Yuri Ushakov nói với phóng viên, ngày diễn ra hội nghị trực tuyến đã được nhất trí, nhưng sẽ không thông báo cho đến khi kết thúc cuộc thảo luận. Ông nói, chúng tôi sắp đạt được thỏa thuận về thời điểm phù hợp với hai bên. Ông cho biết thêm, hội nghị thượng đỉnh Mỹ-Nga sẽ diễn ra sau chuyến thăm của ông Putin tới Ấn Độ vào ngày 6 tháng 12. Theo ông Ushakov, hai nhà lãnh đạo sẽ thảo luận về các vấn đề gai góc trong mối quan hệ song phương như Afghanistan, Iran, Libya, cuộc khủng hoảng Ukraine và đối thoại về ổn định chiến lược. Ông nói thêm rằng, Điện Kremlin hy vọng các yêu cầu của Nga về đảm bảo rằng NATO sẽ không bành trướng sức mạnh về phía đông cũng sẽ được thảo luận. Mối quan hệ giữa Mỹ và Nga đã rơi xuống mức thấp nhất kể từ sau chiến tranh lạnh và đang bị thử thách cam go với việc hai bên cáo buộc nhau điều động khí tài, binh sĩ đến áp sát biên giới Ukraine. Tuần qua, Liên minh quân sự NATO do Mỹ dẫn đầu đã có cuộc họp cấp bộ trưởng, bàn kế hoạch đối phó với việc Kiev báo cáo khoảng 115.000 quân Nga đang áp sát biên giới. Ngược lại, Điện Kremlin bày tỏ lo ngại Ukraine muốn tấn công giành lại vùng Donbass, hiện do phe ly khai thân Nga kiểm soát. Moscow cáo buộc hành động này là cuộc phiêu lưu quân sự cực kỳ nguy hiểm, trong khi Kiev ra sức bác bỏ. Bộ trưởng Quốc phòng Ukraine nói với Quốc hội hôm thứ Sáu ngày 3 tháng 12, Nga đã điều động hơn 94.000 quân đến gần biên giới Ukraine và có thể chuẩn bị cho một cuộc tấn công quân sự quy mô lớn vào cuối tháng 1 sắp tới. Trích dẫn nguồn tin tình báo, ông Oleksiy Reznikov khẳng định Ukraine sẽ không làm bất kỳ điều gì để khiêu khích, nhưng sẵn sàng đánh trả nếu Nga phát động một cuộc tấn công. Ông cho biết Ukraine đang thúc đẩy việc xây dựng hai căn cứ hải quân trên bờ biển phía nam của mình. Ông Reznikov nói, tình báo của chúng ta đã phân tích tất cả các kịch bản, kể cả viễn cảnh tồi tệ nhất. Họ lưu ý rằng khả năng xảy ra một cuộc leo thang quy mô lớn từ Nga là có thể. Thời điểm mà tình hình leo thang đạt đỉnh cao nhất có thể là cuối tháng 1 năm 2022. Ukraine và đồng minh NATO đã gióng lên hồi chuông cảnh báo về việc chuyển quân của Nga gần biên giới Ukraine trong năm nay, làm dấy lên lo ngại rằng một cuộc xung đột âm ỉ ở miền đông Ukraine có thể bùng phát thành chiến tranh công khai. Ukraine đã thúc ép Liên minh châu Âu và các đồng minh NATO trong tuần này chuẩn bị một gói trừng phạt cứng rắn để ngăn chặn một cuộc tấn công của Nga. Ông Reznikov cho biết Nga đang thúc đẩy việc xây dựng các căn cứ hải quân như một phần thỏa thuận quốc phòng với Anh. Một căn cứ sẽ được đặt tại Ochakiv về phía tây của bán đảo Crimea được Nga sáp nhập vào năm 2014 và căn cứ còn lại được đặt ở Berdyansk về phía đông của Crimea. Trong số ưu tiên có chương trình tên lửa và sự phát triển của hạm đội, Reznikov nói trước Quốc hội,
Chúng tôi đang chuyển sang giai đoạn thực tế là xây dựng 2 căn cứ quân sự và các hợp đồng khác trong khuôn khổ các thỏa thuận với Vương quốc Anh. Mối quan hệ của Ukraine với Nga đã rơi vào bế tắc vào năm 2014 sau khi các lực lượng do Moscow hậu thuẫn chiếm giữ lãnh thổ ở miền đông Ukraine mà Kiev muốn giành lại. Kiev cho biết có khoảng 14.000 người đã thiệt mạng trong các cuộc giao tranh kể từ đó. Cuộc tấn công của các tay súng nhà nước Hồi giáo IS vào một ngôi làng ở miền Bắc Iraq vào hôm thứ Sáu ngày 3 tháng 12 đã giết chết 3 dân thường và 10 binh sĩ người Kurd, các quan chức khu vực người Kurd tự trị ở Iraq cho biết. Vụ tấn công diễn ra ở khu vực Makmor, một điểm nóng thường xuyên xảy ra các vụ tấn công của IS nhắm vào các lực lượng người Kurd, lực lượng của Iraq và chủ yếu là người dân. Makmor là một vùng núi cách thành phố Mosul khoảng 70 km về phía đông nam và cách thủ đô Erbil của người Kurd 60 km về phía tây nam. Một tuyên bố từ lực lượng vũ trang người Kurd cho biết, các tay súng IS đã tấn công ngôi làng vào sáng sớm hôm thứ Sáu, giết chết 3 dân thường. Lực lượng nhanh chóng can thiệp dẫn đến vụ đụng độ khiến cho ít nhất 7 binh sĩ thiệt mạng. Số liệu từ bệnh viện cho biết số thương vong cuối cùng lên tới 10 binh sĩ và 3 dân làng. Hiện phía IS vẫn chưa đưa ra tuyên bố về cuộc tấn công. Theo Reuters, nhóm này thường xuyên tấn công lực lượng an ninh và dân thường trong khu vực. Reuters trích dẫn một nghiên cứu mới nhất của Anh cho thấy, vaccine COVID-19 do hãng Pfizer và Moderna sản xuất sử dụng công nghệ mRNA thúc đẩy kháng thể mạnh mẽ nhất khi được tiêm 10 đến 12 tuần sau liều thứ hai. Nghiên cứu COVID Boost được giới chức Anh nhắc đến khi họ thông báo sẽ ưu tiên vaccine Pfizer và Moderna trong chiến dịch tiêm tăng cường của xứ sở sương mù. Nghiên cứu đánh giá hiệu quả của 7 loại vaccine gồm vaccine của AstraZeneca, Novavax, Johnson & Johnson, CureVac, Valneva, Pfizer và Moderna. Nghiên cứu cho thấy với những người tiêm 2 mũi ban đầu bằng vaccine Pfizer-BioNTech, thì mũi tăng cường của 6 trong số 7 loại vaccine COVID-19 đã giúp tăng cường khả năng miễn dịch. Còn những người đã được tiêm 2 liều vaccine của AstraZeneca thì cả 7 loại vaccine đều tăng khả năng miễn dịch. Cụ thể, một liều hay nửa liều vaccine của Pfizer hoặc một liều vaccine của Moderna tăng cường đều làm tăng kháng thể ngừa COVID-19 và mật độ tế bào T ở người tiêm bất kể trước đó tiêm sử dụng vaccine của Pfizer hay AstraZeneca. Chia sẻ với phóng viên, giáo sư Saul Fowl, nhà miễn dịch học tại Đại học Southampton, đứng đầu nghiên cứu trên khẳng định hiệu quả của việc tiêm mũi tăng cường dù sử dụng vaccine của hãng nào giống hay khác nhau với vaccine tiêm ban đầu. Nghiên cứu cho thấy thì các mũi tiêm tăng cường cũng giúp tạo ra một phản ứng rộng rãi của tế bào T chống lại các biến thể beta và delta, yếu tố có thể đóng vai trò quan trọng trong việc bảo vệ người tiêm trong thời gian dài. Kết thúc bản tin hôm nay, hãy cùng khám phá một robot vô cùng đặc biệt với biểu cảm như người thật. Các kỹ sư robot tại Engineer Darks có trụ sở tại Cornwall đã tiết lộ một robot đặc biệt giống người, được gọi là Ameca. Một đoạn video quảng cáo ngắn do công ty công bố cho thấy Ameca dường như đang thức dậy, nhìn vào tay của mình và sau đó hướng về máy ảnh. Đoạn clip dài 40 giây đã thu về hơn 10 triệu lượt xem kể từ khi Engineer Darks công bố vào đầu tuần này. Ameca có làn da xám với các đặc điểm trung lập về giới tính và chủng tộc. Công ty mô tả đây là robot hình người tiên tiến nhất thế giới. Lý do tạo ra một robot giống người là để tương tác với chúng ta. Khuôn mặt con người là một công cụ giao tiếp băng thông rất cao, và đó là lý do tại sao chúng tôi chế tạo những robot biểu cảm này. Người sáng lập Engineer Darks, Will Jackson nói với Reuters. Anh ấy nói thêm, chúng tôi đã cố gắng trung lập về giới tính, trung lập về chủng tộc. Chúng tôi chỉ đang cố gắng tạo ra thứ gì đó có các đặc điểm cơ bản của con người, biểu cảm, mà không đặt bất kỳ điều gì khác lên trên đó. Engineer Darks thiết kế và sản xuất robot giải trí hình người cho các trung tâm khoa học, công viên giải trí và các doanh nghiệp. Ameca hiện có sẵn để bán hoặc cho thuê. Ông nói thêm rằng Ameca có đỉnh cao của 15 năm nghiên cứu miệt mài. Được biết, một con robot có giá hơn 133.000 đô la. Tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin thời sự quốc tế hôm nay. Cảm ơn sự quan tâm của quý vị. Hãy đăng ký kênh để cập nhật những diễn biến mới nhất trong các bản tin tiếp theo của FPNC. Xin chào và hẹn gặp lại.